Thế nào là kỹ năng lái xe phòng thủ đỉnh cao của tài xế lão làng? Trước tiên hãy xem video. Đừng đi nữa, đừng đi nữa, đừng đi nữa. Thôi tôi lùi. Lùi nữa ôi. Trời ơi, sợ quá đi mất. Ôi trời ơi, ngay khi xe bồn lớn xuất hiện trên đỉnh dốc, tài xế xe quay video đã để ý đến nó và bắt đầu cảnh giác, đưa xe đỗ trái phép bên trái và giải phân cách. Làn đường vốn rộng 2 làn bị thu hẹp thành 1 làn. Just 3, khi gặp tình huống tương tự, cần phải lập tức áp dụng kỹ năng lái xe phòng thủ, bởi vì chỉ có 1 làn để lưu thông. Xe bồn lớn rất có thể sẽ phải chuyển làn, và do xe bồn có khối lượng lớn, quán tính lớn, trên đoạn đường dốc xuống rất khó phanh kịp. Trước khi tai nạn xảy ra, một khi xe bồn không phanh được sẽ xảy ra va chạm. Vì vậy, cách xử lý đúng đắn nhất là phanh gấp ngay lập tức phía sau chiếc xe đỗ trái phép đầu tiên. Nếu xe bồn phanh được và nhường đường cho chúng ta thì cứ tiếp tục chạy. Ngược lại, nếu thấy xe bồn không phanh được thì lập tức vào số lùi và lùi xe ra sau, đồng thời giữ khoảng cách an toàn không 10 m so với xe đỗ trái phép, để xe bồn sau khi chuyển làn có đủ không gian quay về làn đường ban đầu, tránh xảy ra va chạm. Khi chúng ta gặp xe lớn trên đoạn đường dốc xuống, khi phát hiện xe đó có dấu hiệu di chuyển bất thường, cần lập tức vào số lùi và lùi xe ra sau. Lúc này chính là cuộc chạy đua với tử thần. Mỗi giây chậm trễ, nguy hiểm sẽ tăng lên gấp bội. Đặc biệt là trên đoạn đường dốc xuống có xe đỗ trái phép một bên, xe tải lớn rất có thể sẽ không phanh kịp và phải chuyển làn. Ngay khi thấy xe tải lớn có tốc độ trên 30 km/h, đừng do dự, lập tức vào số lùi và lùi ra sau. Có bạn hỏi, nếu phía sau có xe chặn, không thể lùi thì phải làm sao? Hãy xem những tình huống này. Các tình huống khác nhau, cần cách ứng phó khác nhau. Quan trọng nhất là phải quan sát toàn diện, lắng nghe mọi hướng. Xe tải lớn rẽ trái va chạm với xe tải lớn đang đi thẳng và không phanh được. Lúc này phía sau có xe chắn nên không thể lùi được, và chiếc xe tải đi thẳng đang bị đẩy lệch sang bên phải của chúng ta. Vì vậy lúc này lựa chọn tốt nhất là tránh sang bên trái. Đừng bận tâm đến đèn đỏ hay luật lệ nữa. Tính mạng là quan trọng nhất. Đừng bao giờ ngốc nghếch đứng nhìn xe tải không phanh được, lao thẳng vào mình mà không nghĩ cách ứng phó. Đừng hy vọng đối phương sẽ tìm cách tránh chúng ta. Cuối cùng thiệt thòi chỉ có chúng ta. Những tình huống cần lùi xe để tránh, còn có trường hợp gặp xe tải ở khúc cua gấp. Hãy xem tình huống. Qua kính lái, nhìn thấy xe đầu kéo từ phía đối diện đang tiến tới, mà phía trước lại là một khúc cua gấp. Lúc này chúng ta cần nhận ra rằng khi xe tải lớn rẽ, do thân xe quá dài, tồn tại khoảng chênh lệch bánh xe từ 3 đến 5 m. Khi ôm cua, xe buộc phải chuyển làn để bù đắp cho khoảng chênh lệch bánh xe. Vậy lúc này, chúng ta cần làm như tài xế lão làng trong video, lập tức dừng xe bên ngoài khúc cua và nhường không gian để xe tải lớn ôm cua thành công. Một khi lao vào, chúng ta và xe tải sẽ bị kẹt trong khúc cua. Nếu phanh của xe tải kém hiệu quả, còn có thể gây ra va chạm. Vì vậy, dừng bên ngoài khúc cua và nhường đường là lựa chọn tối ưu. Khi cần thiết, còn phải lùi lại, giữ khoảng cách an toàn 10 m với khúc cua, để xe tải lớn sau khi hoàn thành cua có đủ không gian và khoảng cách để quay về làn của mình. Đó chính là ý thức lái xe phòng thủ của tài xế lão làng. Hy vọng các bạn đang xem có thể rèn luyện được ý thức an toàn này. Trước tiên hãy xem video. Chiếc sedan đen phía trước chính là loại xe khét tiếng trên đường cao tốc, xe chôn vùi. Chúng ta có thể thấy phía trước rõ ràng là trống trải, nhưng chiếc sedan đen ở làn đường nhanh giới hạn 120 km/h lại cứ bò với tốc độ chậm. Qua vận tốc hiển thị trên camera hành trình của xe quay video, chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy xe sedan đen đã liên tục duy trì tốc độ khoảng 80 km/h. Điều đáng nói là nó còn chạy song song với xe tải bên phải, khiến các xe phía sau hoàn toàn không có khoảng trống để vượt. Tình huống này cực kỳ nguy hiểm. Khi liên tục duy trì tốc độ chậm như vậy, sẽ dẫn đến các xe phía sau lao tới với tốc độ cao, dần dần dồn lại thành đám đông. Khi số lượng xe dồn lại càng nhiều, sẽ hình thành hiện tượng tắc đường trên cao tốc. Một khi tắc đường ở tốc độ cao, cực kỳ dễ xảy ra tai nạn. Vì vậy, cần phải nhanh chóng phá vỡ thế bế tắc. Bạn hỏi,
Tại sao xe tải bên phải thấy tình huống này lại không tăng tốc hoặc giảm tốc để tạo khoảng cách? Thực ra không phải xe tải không muốn nhường, mà vì xe chôn vùi có một đặc điểm. Khi xe tải tăng tốc, chúng cũng tăng tốc theo. Khi xe tải giảm tốc, chúng cũng giảm tốc theo. Xem lại đầu video, chúng ta có thể thấy khi xe quay video liên tục nháy đèn cảnh báo để xe sedan đen tăng tốc, thì khoảng cách ngày càng gần giữa xe quay video và xe tải. Có thể thấy rõ xe tải đã nhả ga, có xu hướng giảm tốc. Kết quả là xe sedan đen lại phanh, giảm tốc. Vì vậy, việc dựa vào xe tải điều chỉnh tốc độ để tạo khoảng trống vượt hoàn toàn không thể giải quyết vấn đề khi giữa hai xe có đủ khoảng cách để vượt. Tuy có thể thoát ra, nhưng cũng rất nguy hiểm. Hãy xem những tình huống này. Xe sedan xanh khi đối mặt với xe chôn vùi chạy song song, thấy giữa hai xe có khoảng trống, đã chọn băng qua khoảng cách đó để vượt. Mặc dù kết quả cuối cùng là giải quyết được tình trạng xe chạy chậm, tạo thuận lợi cho các xe phía sau, nhưng do điều kiện vượt quá khắt khe, xe cũng bị va kết. Mục đích đạt được cũng giải tỏa được bức xúc, nhưng không đáng khuyến khích. Khi gặp xe chôn vùi trên cao tốc, cách xử lý đúng đắn của chúng ta là tiên lễ hậu binh. Trước tiên, nháy pha liên tục để nhắc nhở xe trước tăng tốc để kéo giãn khoảng cách. Nếu xe kia vẫn không phản ứng, lúc này chúng ta có thể mượn làn đường khẩn cấp một bên để hoàn thành việc vượt. Sau đó chuyển sang làn ngay phía trước xe chôn vùi và giảm tốc độ bằng cách tạo ra sự chênh lệch tốc độ, buộc xe chôn vùi phải tách khoảng cách với xe tải bên phải. Đạt được mục đích giải tỏa dòng xe. Nhẹ nhàng hơn thì có thể giảm tốc xuống 60 km/h. Biết rằng xe tải đang chạy khoảng 80 km/h thì giảm xuống 60 sẽ tạo ra chênh lệch tốc độ 20 km/h. Chênh lệch tốc độ 20 km/h tương đương khoảng 5,6 m mỗi giây. Duy trì tốc độ chậm trong 10 giây sẽ tạo ra khoảng cách 56 m, đủ để các xe phía sau vượt qua hoàn hảo. Nếu muốn nhanh hơn, có thể giảm tốc xuống 40 km/h. Chênh lệch tốc độ là 40 km/h, quy đổi ra khoảng 11 m mỗi giây. Duy trì tốc độ chậm trong 5 giây sẽ tạo ra khoảng cách 55 m. Có thể nhanh chóng đạt được mục đích, tạo khoảng trống vượt cho xe sau, tránh tình trạng ùn tắc giao thông trên cao tốc. Trước tiên hãy xem video. Cảnh tượng này tựa như một thảm họa hoành tráng chỉ có trong phim ảnh. Tất cả bắt nguồn từ một chiếc xe bồn chở khí gas bị rò rỉ ở bên sườn. Giây cuối cùng của video, chúng ta có thể thấy ánh lửa bùng lên khắp nơi. Những khí gas dễ cháy này bị bắt lửa, cuối cùng trở thành một cảnh tượng rùng rợn. Rò rỉ khí gas khác với rò rỉ dầu. Khí gas lan tỏa như một xúc tu vô hình, lan dần đến mọi ngóc ngách. Hãy xem video. Khi gặp một tia lửa nhỏ hay tích điện, cũng có thể đốt cháy đám khí gas này, và mức độ cháy nổ là cực kỳ lớn. Bất kỳ khu vực nào khí gas đi qua đều có thể bốc cháy. Mức độ nguy hiểm tăng lên gấp nhiều lần. Vậy khi chúng ta đang lái xe và gặp tình huống này, phải xử lý thế nào cho đúng để đảm bảo an toàn cho bản thân tối đa? Trước hết, hãy nhớ điểm quan trọng nhất. Dù cảnh tượng có đáng sợ đến đâu, phải nhớ không được xuống xe. Hãy xem những tình huống này. Phía trước, khí gas đang bị rò rỉ. Người phụ nữ này, sau khi thấy cảnh tượng khủng khiếp đó, đã đưa ra quyết định khiến cô hối hận cả đời. Lập tức xuống xe để tìm cách tránh vụ nổ tiếp theo. Nhưng cô đã đánh giá thấp tốc độ lan tỏa của khí gas và cũng đánh giá thấp sức mạnh và bán kính của vụ nổ. Xuống xe vội vã chỉ khiến bản thân hoàn toàn lộ diện trong biển lửa. Ngay khoảnh khắc vụ nổ xảy ra, cơ thể sẽ hứng chịu trực tiếp, hậu quả có thể hình dung được. Đây cũng là lý do tại sao không được xuống xe trong tình huống khẩn cấp tương tự. Vụ nổ khí gas đúng là đáng sợ. Nhưng chúng ta cần biết rằng vụ nổ khí gas chỉ diễn ra trong chớp mắt. Khi không còn khí gas tiếp theo, ngọn lửa sẽ không tiếp tục cháy. Vụ nổ có thể đốt cháy các vật dễ cháy xung quanh, nhưng ô tô có vỏ kim loại không dễ bị bắt lửa như vậy. Vậy, cách xử lý đúng là ngồi trong xe, bật chế độ lưu thông nội thất để ngăn luồng nhiệt bên ngoài và khí độc tràn vào trong xe. Sau khi trải qua vụ nổ đầu tiên, nếu xe còn nổ máy được, hãy lập tức lùi và rồi khỏi hiện trường. Phải cách xe gặp nạn bao xa? Chúng ta hãy lấy xe bồn chở dầu làm ví dụ.
Các tài xế khác đều đang lùi xe có trật tự, riêng người đàn ông này lại xuống xe và chạy ra sau. Đây thực sự là một lựa chọn ngu ngốc. Tốc độ chạy của người thường khoảng 10 km/h, trong khi bạn lùi xe nhanh có thể đạt ít nhất 40 km/h, chênh lệch ít nhất 30 km/h. Mỗi giây, khoảng cách tăng thêm khoảng 10 m. Một phút có thể tạo ra khoảng cách 600 m. Vì vậy, khi xe còn hoạt động bình thường, hãy nhanh chóng lùi xe ra khỏi khu vực nguy hiểm. Từ hình ảnh vụ nổ sau đó, ta có thể thấy bán kính vụ nổ lên tới hàng trăm mét, cùng với các mảnh vỡ văng ra. Vì vậy, khi lùi xe, phải giữ khoảng cách với xe bốc cháy tối thiểu 200 m để đảm bảo an toàn ở mức tối thiểu. Nếu vừa mới gặp xe bồn chở dầu bị rò rỉ mà chưa bốc cháy, có hai chi tiết cần lưu ý. Hãy xem tình huống. Phía sau không lùi thì tôi lùi thế nào? Để đầu xe ở đây. Ôi trời ơi! Ôi, nhanh lên! Đi! Có thể thấy trong tình huống này, chiếc xe đen này sau khi đi qua khu vực rò rỉ, sau đó mới phát sinh cháy. Vì vậy, khi gặp xe bồn rò rỉ nhưng chưa bốc cháy, cần phải tránh xe đi qua khu vực rò rỉ. Có thể lúc đó chưa bắt lửa, nhưng chính vì kính điện do xe tạo ra mà dẫn đến bốc cháy. Thứ hai, lùi xe đừng do dự. Phía sau không lùi thì tôi lùi thế nào? Để đầu xe ở đây. Ôi trời ơi! Ôi, nhanh lên! Đi! Trời ơi, toàn là lửa! Nhanh lên, đừng chạy nữa, thêm ga! Thêm ga, thêm ga, thêm ga! Nhanh lên, không sao đâu. Ôi trời, chết tiệt, không chịu lùi. Hãy xem sự thay đổi thái độ của người phụ nữ này. Lúc đầu còn cãi với người ngồi cạnh, nhưng đến khi thấy lửa bùng lên mới ngoan ngoãn nghe lời. Đứng yên 3 việc. Lùi xe với tốc độ 30 km/h trong 20 giây có thể tạo ra khoảng cách 200 m. Có thể chỉ vì không do dự vài giây mà chúng ta đã thoát khỏi vùng nguy hiểm. Vì vậy, trong khoảnh khắc nguy hiểm này phải tập trung suy nghĩ làm thế nào để nhanh chóng lùi xe, đừng do dự. Và hãy nhớ rằng khi lùi xe, đừng đi qua khu vực xe bồn đã đi qua, vì những khu vực này đều có thể bị bốc cháy. Nếu xe bồn gặp nạn ở bên phải thì đi sát bên trái là an toàn nhất.